Hoan nghênh các bạn đã quay trở lại với báo động khẩn cấp. Các bạn cũng đã biết, ở hai video về báo động khẩn cấp lần trước, tôi đã hoàn thành chế độ dễ, những ngày nắng, và chế độ trung bình, cơn mưa lớn. Và về video lần này, tôi sẽ tiếp tục với chế độ khó, mang tên ở nhà một mình. Câu chuyện xoay quanh một cậu bé ở nhà một mình do người bố đã đi công tác từ lúc sáng sớm. Vào mỗi đêm, radio trong nhà sẽ phát một thông báo khẩn từ cảnh sát khu vực, thông báo đề cập đến có một thực thể đáng sợ xâm nhập vào nhà người dân. Tôi phải đối đầu với các thực thể đó trong vòng 30 đêm liên tiếp. Nếu muốn không bị tấn công bởi chúng, tôi phải thu hoạch táo ở sau vườn nhà và đem bán chúng tại cửa hàng đối diện, mục đích để mua bẫy và vũ khí. Thế thì tôi có thể còn sống đến ngày thứ 30 để được gặp lại người bố của tôi hay không? Hay rằng tôi sẽ bị một trong các thực thể làm cho mất mạng? Hãy xem đến cuối video để biết thêm chi tiết. Được rồi, người bố của tôi đã bắt đầu rời khỏi nhà vào lúc sáng sớm. Nhìn qua cửa sổ tôi có thể thấy ông ấy đang rất vội. Và ông bố tôi có một sở thích khá kỳ lạ. Những bức tranh trong nhà đều do chính tay ông ấy treo. Tôi không thể không cảm thấy bất an khi mỗi lần nhìn thấy các bức tranh này. Ở sau vườn nhà, bố tôi ông ấy có trồng một ít táo. Ban đầu chỉ có vài cây táo nên táo mọc rất ít. Số táo tôi sẽ đem bán tại cửa hàng tiện lợi đối diện. Tôi sẽ mua một cây táo miễn phí ngay lúc đầu và một chiếc đồng hồ đeo tay để biết giờ giấc. Thế là xong buổi sáng ngày đầu tiên. Tôi xin nhắc lại, đây là chế độ khó, nên một khi bị thực thể vào nhà phát hiện thì sẽ rất khó để chạy thoát. Nhưng yên tâm, tôi đã tìm ra được một cách để sống sót qua từng đêm một cách dễ dàng. Khi thông báo khẩn kêu lên cũng là lúc đêm đã xuống, tôi sẽ trốn ở bên ngoài sân vườn nhà. Tôi chỉ cần đứng tại đây và đợi thực thể vào nhà từ cửa chính. Được rồi, nó đã vào trong nhà. Giờ thì ta hãy đi lên hiên trước nhà và di chuyển thật là chậm rãi. Một khi ta đã thấy thực thể nó đang ở xa thì hãy nhanh chân trèo lên cột hiên nhà. Xong rồi, cứ áp dụng theo cách này thì sẽ không bao giờ thực thể nó thấy được tôi cho dù nó có ra bên ngoài này đi chăng nữa. Nhân tiện tôi sẽ giới thiệu sơ qua từng thực thể vào mỗi đêm. Thực thể đêm nay có tên là người đàn ông cá heo. Thực thể này bắt nguồn từ một nghệ sĩ hóa trang trên YouTube vào năm 2007. Ngày 2, cách trốn ở cột hiên nhà đêm qua mà tôi áp dụng không có từ gì để chê. Táo hôm nay đang có dấu hiệu tăng trưởng mạnh. Tại cửa hàng, tôi sẽ mua một cây đèn chiếu điểm ngoài trời, bởi vì sân vườn nhà khi ban đêm khá tối, và mua thêm một cây táo. Kết thúc ngày 2, nhìn xem, những cây đèn mà tôi vừa mua nó thật sự đáng tiền, ánh sáng của nó sẽ soi được các thực thể khó thấy nhất. Vừa dứt câu thì rất nhanh thực thể đã vào nhà trong khi thông báo khẩn từ radio vẫn còn đang phát. Thực thể đêm nay tên là người kẽm gai. Đây là thực thể xuất hiện trong phim kinh dị, hắn sẽ bắt nạn nhân và quấn gai cho đến chết. Ngày 3, sau 2 đêm tôi trốn ở ngoài đây và thực thể không phát hiện ra tôi nhận ra hầu như chúng không bao giờ kiểm tra ở ngoài này. Dù vậy tôi cũng không thể chủ quan, tốt nhất cứ trốn ở sau cột hiên nhà vẫn chắc ăn nhất. Tôi có hơn 1.000 tiền vì số táo, tôi sẽ mua thêm cây táo và cây nến để thắp sáng ngôi nhà, để phòng có một thực thể nào đó tắt được nguồn điện tổng. Việc ban ngày đã xong giờ thì đến việc ban đêm, vẫn như vậy, đứng ở vườn sân nhà và đợi thực thể xuất hiện. Sau đó lên hiên nhà và đi thật là nhẹ nhàng, hạn chế phát ra tiếng chân. Ở chế độ này bọn thực thể chúng rất nhạy, chỉ một tiếng động nho nhỏ là đã đủ chúng có thể nghe thấy. Thực thể đêm nay có tên là người đàn ông danh nhân. Một số giả thuyết đưa ra về nhân vật này tại sao là con người lại trở thành nhân vật kinh dị. Có lẽ do thực thể này lúc còn là người vì làm việc quá nhiều dẫn đến bị áp lực và tự quyên sinh, nên giải thuyết và ngoại hình của thứ này gọi là người đàn ông danh nhân hoàn toàn đúng. Ngày 4, hôm nay tôi chỉ mua một vòi nước giúp tăng giá trị táo khi bán. Thực thể đêm 4 là một cô gái da đen, rất cao, tên là cô gái khóc. Thực thể cô gái khóc rất phổ biến trong thể loại kinh dị. Giả sử tôi đang đi ngoài đường mà lại gặp một cô gái đang khóc thì chắc chắn cô gái đó không phải là người. Ngày 5, tôi đã đủ tiền mua thêm cây táo tiếp theo. Có thể thấy vườn táo của tôi đã được tận 6 cây táo. Nhiều đây đã đủ thu hoạch đến mỗi tay. Quay trở lại với ban đêm, thực thể đêm nay là mặt trời có mắt. Mặt trời có mắt là một thực thể trong vũ trụ Quico. Vũ trụ Quico là một vũ trụ kiểu thẩm mỹ cho người xem, nổi tiếng trên internet, nơi mọi thứ trông quen thuộc nhưng lại sai, giống như một giấc mơ của ta thường mơ nhưng nó lại trở nên méo mó và bất an khó tả. Ngày 6, tôi lại mua thêm vòi nước tưới cây táo, và lần mua này cũng là lần mua cuối cùng, vòi nước đã hết hàng. Thế thì ở chế độ khó này ta chỉ mua được 3 vòi nước, không như chế độ dễ, càng có nhiều vòi nước thì càng có nhiều táo để bán. Thực thể đêm thứ 6 là một nhân vật đã gắn bó với chúng ta từ khi ta còn rất nhỏ, là thực thể chuột Mickey. Nhân vật này từng bị rò rỉ một đoạn video bị ám trên YouTube, khiến cho người xem sau khi xem xong dẫn đến tự quyên sinh chính bản thân. Ngày 7, tôi dư dã khá nhiều tiền để mua một cây cào giúp tăng tốc độ táo mọc. Giờ thì táo mọc ra rất nhanh, có lẽ vài ngày nữa tôi cần thuê người giúp thu hoạch táo mới được. Đêm nay có đến tận 2 thực thể vào nhà, là người đàn ông Vũ Hội và bạn gái của hắn. Có vẻ như 2 thực thể này vừa đi dự tiệc ở đâu đó. Sau khi tiệc kết thúc thì tìm một ngôi nhà bất kỳ để tá túc một đêm. Tôi không bận tâm vì điều này, chỉ cần rời đi lúc bình minh là được. Ngày 8, tôi quên mất rằng tựa game này đã thay đổi nhỏ giờ giấc. Đó là 6 giờ sáng chính là giờ thực thể biến mất, không phải đợi đến 7 giờ như lúc trước.
vậy cũng dễ hơn cho người chơi đơn như tôi. Hôm nay tôi mua thêm cây táo, thực thể ban đêm là nụ cười vàng. Thực thể này không có gì đặc biệt ngoại trừ chiếc miệng của nó, tươi cười như sắp được ăn trọn nuốt sống tôi vậy. Ngày 9, tôi đã đủ tiền để thuê được anh bạn giúp thu hoạch táo mỗi ngày, nhưng anh bạn ấy không có ở sân vườn của tôi. Tôi tự hỏi anh ta sẽ thu hoạch táo bằng cách nào. Thôi kệ vậy, tôi nên bắt đầu với ban đêm. Thực thể đêm nay là bóng ma kẻ đội mũ. Đây là thực thể nổi tiếng trong truyền thuyết đô thị. Người ta kể lại rằng thực thể này là nguyên nhân dẫn đến bị bóng đè và gặp ác mộng trong khi ngủ. Ngày 10, nhờ công sức của anh bạn thu hoạch mà sân vườn của tôi vô cùng sạch đẹp, những quả táo không mọc tứ tung như các ngày trước. Hôm nay tôi lại mua thêm cây táo, và thực thể đêm nay là kẻ bật nhảy. Thực thể này có thể được dựng từ một người bị tâm thần phân liệt, hóa điên, dẫn đến khuôn mặt hắn chỉ là một màu xám lạnh lẽo, với nụ cười man dợ trên khuôn mặt. Ngày 11, không thể nào ngừng mua thêm cây táo. Sở dĩ tôi mua táo nhiều như vậy, mục đích để có thật nhiều tiền để mua bẫy và vũ khí chiến đấu ở đêm 30. Tôi không hề biết đêm đó thứ gì sẽ xuất hiện, vì vậy tôi nên chuẩn bị ngay từ lúc này để đối mặt với thứ đó. Đêm nay là thực thể có tên cô gái con rối. Thực thể này đã từng xuất hiện trong chuỗi phim kinh dị búp bê ma ám. Mặc dù là búp bê nhưng cũng có búp bê này và búp bê kia chứ. Ngày 12, vẫn còn quá sớm để bắt tay mua vũ khí, tiếp tục mua thêm cây táo. Màn đêm buông xuống, thực thể của đêm nay rất đáng quan ngại nếu ta vẫn còn trong nhà, là thực thể kẻ trốn tìm. Do not scream. Do not move. Hide. And pray he doesn't hear you breathing. If he sees you or spare. Có thể thấy tín hiệu radio bị ngắt kết nối đột ngột. Tôi đã biết chắc rằng thực thể đêm nay không phải dạng tầm thường. Thứ này nó có thể bật tắt đèn liên tục. Khi đèn tắt, nó sẽ vào vai thành người tìm, còn khi đèn bật, nó sẽ vào vai thành người trốn. Đây là lý do mà tôi nói nếu lúc này tôi còn trong nhà mà xui xẻo gặp thực thể này, chỉ có con đường chết chờ tôi. Ngày 13, hôm nay tôi không mua gì, chỉ để dành dụm tiền mua cây táo. Thực thể đêm nay là bậc thầy múa rối. Thực chất đây không phải là thực thể đúng với cái tên, sự thật rằng chỉ để ám chỉ một nhân vật múa rối trong phim kinh dị Mỹ nổi tiếng vào năm 1989. Và thực thể này có thể đã bị bậc thầy múa rối đang điều khiển không chừng. Ngày 14, đây là lần mua cây táo thứ rất nhiều lần mà tôi đã mua. Về ban đêm, là thực thể mà hầu hết tất cả chúng ta đều biết. Đúng vậy, đó là ông già Noel. Đừng nghĩ ông già Noel chỉ là biểu tượng của niềm vui. Có thể từ niềm vui chuyển thành cơn ác mộng đêm đông. Tất cả mọi thứ đều có mặt tốt và mặt xấu của nó. Chúng ta có thể giật mình vì số lượng phim kinh dị về chủ đề sát nhân hầu hết tập trung vào nhân vật ông già Noel hiền lành mà chúng ta thường được biết. Ngày 15, nhìn lại giá bán của cây táo mà tôi cảm thấy sốc. Nó có giá tận 16.000 tiền, giờ tôi chưa đủ tiền để mua được. Khả năng cao từ 1 đến 2 lần mua cây táo tiếp theo thì tôi đã đủ ngân sách để tập trung mua bẫy và vũ khí. Thực thể đêm nay là kẻ bám trên trần nhà, có đến 2 thực thể, bản gốc và bản sao của nó. Thực thể này đôi khi nó sẽ đu trên trần nhà để dọa chúng ta, nhưng có vẻ ở chế độ này nó không có hứng làm vậy. Ngày 16, số tiền tôi có đã mua được cây táo 16.000 tiền. Được rồi, tôi không muốn biến sân vườn nhà của bố tôi thành vườn táo dai. Giờ tôi sẽ chủ tâm chi tiền vào vũ khí và bẫy. Tuy mới ngày 16 nhưng trước mắt vài lần thì sẽ đến ngày 30, thời gian trôi rất nhanh. Sau khi đã mua rất nhiều bẫy, tranh thủ trời còn sáng tôi sẽ thiết lập bẫy dần ngay tại thềm nhà, dù gì nơi này vẫn là nơi an toàn nhất. Thực thể đêm nay tên là khuôn mặt sân khấu. Tên của thực thể này nghe có một chút khó hiểu. Ý nghĩa là để gợi đến một ai đó đang diễn trên sân khấu, thay đổi khuôn mặt liên tục, biểu cảm giả tạo, tức rằng thứ này không phải là con người, mà nó là thứ gì đó rất mưu mô xảo quyệt. Ngày 17, giờ tôi mới nhận ra tôi có thể nhảy ra ngoài sân vườn từ cửa sổ. Ban đầu cửa sổ còn một tấm kính, nên khi nhảy ra tôi sẽ bị mất một ít máu do vụn kính đâm vào người. Nhưng không có gì to tát, nghĩ lại thì ra ngoài đây bằng cửa sổ sẽ tiện hơn so với đi vòng ra sau nhà. Thực thể của đêm 17 là một trong các thực thể gây ám ảnh đến rất nhiều người, đó là lưỡi cưa. Nhắc về lưỡi cưa, không thể không nói đến chuỗi phim kinh dị đình đám, về những trò chơi sinh tử mà người dựng bẫy ép các nạn nhân phải biết trân trọng sự sống của mình. Ngày 18, tôi quyết định tiết kiệm tiền để mua thêm một cây táo 20.000 tiền, cũng là cây táo cuối cùng còn bán. Thực thể đêm nay là khuôn mặt vô hồn, đúng như cái tên của nó, thứ này nó có một khuôn mặt không cảm xúc, lạnh lẽo, trông như một chiếc mặt nạ vậy, khiến cho tôi không cảm thấy không bất an mỗi khi nhìn vào khuôn mặt nó. Ngày 19, thật tuyệt vời tôi đã mua được cây táo cuối cùng, giờ thì có muốn mua cũng không còn để mua, cây táo đã hết hàng. Chỉ còn 11 ngày nữa bố tôi sẽ về, tình hình bây giờ tài chính tôi không thiếu, nên tập trung đổ hết tiền vào bẫy và vũ khí là tốt nhất. Tôi sẽ biến nơi này thành một góc chết của bọn thực thể, tôi dám cá rằng trong căn nhà không còn chỗ nào an toàn hơn chỗ này, cộng thêm có bẫy xung quanh, bọn thực thể chúng sẽ khóc thét cho mà xem. Một lần nữa thực thể nụ cười vang lại vào nhà thăm tôi, thế thì tôi cũng nên đáp trả lại nó. Dân chủ xuất chiêu.
Ngày 20, kể từ giờ cho đến ngày 30, trước khi 9 giờ tối tôi đều rất bận rộn, mua bẫy và vũ khí, còn phải bố trí bẫy sao cho hợp lý nhất. Đêm nay có đến 3 thực thể động vật lai người, dù số lượng chúng có tận 3 tên đi chăng nữa, nhưng không tìm được tôi cũng xem như 3 cây trụm lại không hề thấy tôi. Ngày 21, tôi vẫn bận rộn dựng bẫy sao cho thật ưng ý. Thực thể đêm nay gợi nhớ cho tôi đến một anh chàng ngồi ăn súp trong căn phòng trống, có tên là Súp Trống Rỗng. Đây là thực thể đã trở thành một truyền thuyết vào năm 2005 khi một video quay lại cảnh một người đàn ông đang ăn một bát súp trong căn phòng, bị nghi ngờ là thịt người. Ngày 22, việc mua vũ khí và bẫy đã trở thành thói quen của tôi. Thực thể đêm nay là người lính gỗ. Thực thể này chỉ đơn giản là một tượng lính gỗ vào Giáng sinh biết di chuyển như một con người mà thôi. Ngày 23, tôi bắt đầu bố trí bẫy ngay góc hàng rào vườn nhà, vì tôi nghĩ nếu số bẫy trên thềm nhà không hạ được bọn thực thể, thì vẫn còn bẫy chỗ này có thể cứu sống được tôi. Lại lần nữa đêm nay là thực thể cô gái con rối, giờ thì có lẽ tôi sẽ ôm cột thềm nhà và ngủ đến sáng vậy. Ngày 24, số bẫy tôi dựng nên ngay thềm nhà càng lúc càng tùm. Tôi cũng từng nửa tin nửa ngờ rằng liệu số bẫy này có thể hạ được trùng cuối ở đêm 30 hay không. Nhưng tôi sẽ cố gắng bẫy liên tục cho đến lúc đó, hy vọng rằng tên trùng cuối đó không phải là thứ gì đó vượt ngoài sức tưởng tượng. Sau một ngày làm việc mệt mỏi thì đêm đã xuống. Thực thể đêm nay là gã hề 3 đầu. Gã hề này có tận 3 đầu. Điều này có nghĩa rằng các giác quan và tầm nhìn của nó sẽ nhạy bén hơn, phải thật cẩn thận. Ngày 25, tôi không thể tin được rằng chỉ còn 5 ngày ngắn ngủi nữa thì tôi sẽ hoàn thành chế độ này, tiếp tục biến thềm nhà thành một ma trận mạng nhện và ấp ủ chiến thắng cho đến ngày 30. Thật trùng hợp khi đêm nay vẫn lại là thực thể hề, nhưng số lượng chúng rất đáng nói, tổng cộng 5 gã hề. Ôi chúa tôi, thành thật mà nói nếu tôi vẫn chưa biết cách ra thềm nhà để trốn, cứ quanh quẩn trong nhà bị 5 gã hề xé xác, thì làm thế quái nào tôi có thể sống đến ngày hôm sau. Phải công nhận rằng tựa game này đang quá khắt khe với những người chơi đơn như tôi. Ngày 26, việc sắp đặt bẫy và bố trí dường như sắp hoàn thành. Đêm nay lại là cơn ác mộng, chỉ có thực thể kẻ trốn tìm mới khiến tôi sợ hãi như vậy, nó lại khiêu khích tôi chơi trốn tìm với nó. Nhưng không sao cả, tôi chỉ việc ở yên ngay chỗ bẫy, thì nó không thể đụng được vào người tôi dù chỉ một sợi tóc. Ngày 27, tâm trạng của tôi đang rất nóng lòng đợi đến đêm 30. Thực thể của đêm 27 là một gã sát nhân cầm diều rất có tiếng tăm ở dòng phim kinh dị về chủ đề sát nhân. Tôi thắc mắc rằng hầu hết sát nhân hắn càng mạnh cỡ nào thì đầu óc sẽ khở cỡ đó. Tên gã sát nhân này vẫn cố lục tung ngôi nhà tìm tôi trong khi tôi đang hít thở không khí gió trời ở ngoài thềm nhà. Ngày 28, tôi đang cực kỳ gần với hương vị chiến thắng, mặc dù không biết có cơ hội thắng hay không. Thực thể đêm nay không có gì xa lạ, là thực thể người đàn ông Vũ Hội đi cùng với bạn gái. Ngày 29, sống được đến ngày hôm nay thì cũng xem như 99% tôi đã hoàn thành chế độ này. Hiện giờ tôi có tận 6 khẩu súng hoa cải và một đống bẫy được bố trí với số lượng đáng kể. Đã đến được đêm 29, không còn gì phải em dè cả. Thực thể đêm này tên là Không có gì tức là thực thể này được đăng tải trên YouTube vào năm 2006. Tiêu đề video đặt là không có gì. Một lúc sau thì những chiếc bẫy cũng hạ được thực thể này. Được rồi, ngày 30 là một ngày đặc biệt trọng đại. Việc cuối cùng tôi còn sống ở căn nhà này là đặt tất cả bẫy và dùng tất cả súng vào tên trùng đêm nay. Đây rồi, nó đã xuất hiện. Đây không phải là thực thể, mà nó là một con quái vật Godzilla nguyên thủy, nhưng kích cỡ của nó khác xa trên màn ảnh rộng. Nó đã dính phải bẫy, và tôi đã chiến thắng nó theo một cách không thể nào nhảm hơn.